Hello anh em, hôm nay mình sẽ làm chiếc phuộc của chiếc R1 R1. Thì chiếc này bị xì dầu phuộc nên mình sẽ thay phốt dầu nó. Đầu tiên là chúng ta sẽ cái núm trên này nè, chúng ta sẽ phải dặn xuống cho nó đi xuống hết. Phải dặn cho nó đi xuống hết, mà dặn đi xuống hết là sẽ đi ngược chiều cho đồng hồ. Đó là cái đầu tiên. Sau đó chúng ta sẽ tháo cái nắp ra như vậy đây. Đây. Sau đó chúng ta sẽ cho lên cái máy nén phuộc. Cái máy nén phuộc này nó hơi ngắn nên mình sẽ đưa một cái adapter vô. Thì cái này là cái adapter. Đây chúng ta sẽ thay một thanh sắt này, không? Sắt này sẽ đặt ở đây, giữ nó lại. Và con ốc này nè là 17 mm, thì tôi sẽ tháo lên đây để đó. Và con ốc trên shop hồi nãy mình dặn đó là 14 mm. Khá là cứng mình phải học nhé. Ok, thì cái phuộc này có những phần sau đây. Thứ nhất là cap, là cái nắp phuộc. Nắp là cái thứ nhất. Cái thứ hai đó là cái thân này, cái rod. Cái này là rebound rod, damping. Này cái rod là cái thứ hai. Và cái thứ ba là con ốc này. Cứ tháo nó xuống thôi, xong rồi. Ok. Cái thứ ba là cái ống này. Cái thứ tư là rồi. Đừng nội giáp tháo hốc ra đi. Sometimes stuck, không tháo được cũng không sao. Thì cái này rất là dễ, chỉ cần tháo một phát một để ra rồi, không cần phải tháo careful. Bên trong đây nó sẽ có một cái con ốc nhỏ nhỏ. Đây. Đừng bao giờ để mất cái này nha, cái này rất là quan trọng, cục nhỏ này nè, để nó vào bờ. Sau đó chúng ta tháo ra hết.
dơ rất nhiều. Giờ chúng ta sẽ rửa sạch, cleaning is very important. Đây là cái lò xo nhỏ nhỏ này. Maybe the other one too. It's inside it. Yeah? Yeah. Cái phốt đó, nó nằm ở đây nè. Thì chúng ta sẽ xài một cái chiếc đầu dẹp, chúng ta sẽ tháo lên để ở trong nè, ở trong phía trong này nè, để trong này, nhích lên. Cái phốt dầu chính đó, thì đây nó có một cái cọng để giữ nè, tháo cái cọng này trước. Cái này để giữ cái phốt lại, sau đó chúng ta mới tháo cái dầu ra, phốt dầu ra. Phốt dầu nó rất là cứng, cứ phải tháo từ từ, từng phía một. Thì khi lấy ra các bạn nhìn thử coi, cái phần mà nằm ở trong á, nó rất là dơ. See, really dirty. That caused the leak. Yeah. Rất là dơ. Cho nên bây giờ cleaning rất là quan trọng. Okay, clean. Clean cái này luôn. Rồi. Thì cái phần này là cái phần phốt đi vô nha, nên chúng ta phải cẩn thận. Thì cái này là 43mm, mình sẽ xài cái này của Motion Pro 43mm dán lên. Cái thứ tư nó là cái phốt chống cát, cái này đây, cái nó vô. Và cái thứ hai là cái phốt dầu. Cái này vô trước. Yeah. Cái phốt dầu. Như nãy mình nói á, cái mặt ở trong là cái mặt đi vô phía phần, cái mặt ở trong mà rộng á, bự á, là đi lên phần dầu á. Thì chúng ta sẽ cho một cái mỡ bò màu đỏ, sẽ lướt ở đây, lướt luôn ở ngoài, còn giờ cho nó vô. That's it. Còn đây là cái washer. Thì cái washer này nó có hai mặt, một mặt đó là flat, một cái là round. Thì cái phần mà flat đó là face với lại cái ở trong. That's it. Thì chúng ta sẽ wrap lại cái phần kia vô đây. Đây, chúng ta sẽ wrap. Cái thứ tư chúng ta cần gõ là cái ring hồi nãy đó. Khi mà nghe được cái tiếng mà nó có miếng sắt rồi đó, như là cái sắt á,
ok, ra được rồi. Chúng ta sẽ gõ tới cái phốt dầu. Thì phốt dầu thì đơn giản hơn. Đập tới khi nào mình nghe nó đổi âm thanh nó là được rồi đó. Ok, that's it. Now ta sẽ qua phần cái này. Đừng cho nó dính vô cái phần ti phuộc nhé. Ta sẽ xài cái đồ để đè nó xuống. Khi nào mà nghe cái click là ok, xong mình đóng lại. Mình sẽ wrap mấy cái kia lại. Final assembly. Lâu lên. Cái trước tiên là cái baby rod. Thứ hai là chúng ta phải xài cái special tools. Và cái thứ ba chúng ta sẽ bỏ dầu vô. Ui. So, cái phuộc này sẽ lấy 5. Ok, chúng ta sẽ ráp phuộc lại nhé. Câu này hơi phức tạp xíu. Chúng ta sẽ cái cap gắn lên. Sau đó ta sẽ xài 17mm to this one. Siết lại. Yep, that's it. Okay, clean it. Clean it.